Góc Công nghệ xin chào tất cả các anh em. Hôm nay đến với chuyên mục máy tính, mình lại vừa ghép xong một cây khủng, gọi là khủng, nhưng mà chạy trên nền tảng AMD chứ không phải Intel như đợt trước. Đây mình vừa ghép xong này, boot xong PC nhá. Cây Sama One Lock. Đây là đang khởi động, đang chạy rồi nhá. Em nhìn này, quad AMD nhá. Vừa ghép xong, tiện quay anh em xem luôn. Cái này mình sử dụng main MSI P350 Gaming Pro với cả chip AMD Ren i5, nguồn Seasonic 520W, ổ cứng Seagate 500GB lưu trữ dữ liệu và một ổ Win là SSD 120GB Hyper Free, RAM AVX 16GB DDR4 bớt 2004, có LED. Con này sử dụng LED đỏ hết nhé. Đây là mình đang tắt điện đi cho nó tối, bây giờ mình bật điện lên này. Đấy, bật điện lên này. Đấy. Ok. Để lại ta nhìn cả ba quạt này, cả hai hàng quạt. Làm cái càng to mà nhìn đẹp hơn kìa. To. Vậy up lên kênh video riêng của mình cả đấy, mà là mình cứ đăng tầm giá bao nhiêu tiền, kết cấu mình ra, không bảo tầm giá khoảng bao tiền, cây chuyên đồ họa này nọ các thứ. Nhìn thấy quạt AMD thì mới biết rồi lọc tiếng đi.